Chào mừng các bạn đến với kênh Cuốn Phi. Xin chào các bạn, mình tên là Pha Đợt Phi. Các bạn ơi, các bạn nhìn này, mẹ tôi mới mua cho một bộ bút một này. Bạn này này, đẹp không? Có mở ra cho các bạn xem nào. Ôi trời ơi các bạn ơi, một bộ bút màu có vô vàn màu sắc khác nhau. Đây là không biết là bao nhiêu màu nữa các bạn ạ. Bên phía này là màu đậm hơn, còn đấy, và phía này này, phía bên này là màu nhạt hơn đúng không? Rồi bạn Sàn Si ơi, còn gì nữa không? Với cả một quyển vở mẹ tôi mới mua cho. Đấy, và một quyển vở tô màu nữa mẹ bạn Sàn Si vừa mới mua cho. Bên trong có gì nhỉ? Con thì dở ra cho các bạn xem nào. Đây là vỏ tô màu công chúa Bạch Tuyết phải không? Em búp bê Barbie mà. Đây là vỏ tô màu búp bê Barbie đúng không? Các bạn ơi, còn hình dáng bên này nữa này. Đâu? Đây. Nhân lên các bạn mới xem được chứ. Rồi, hình dáng à? Ồ, rất là nhiều hình dáng búp bê Barbie. Con thử bóc thử một hình dáng ra xem nào. Không á? Bóc phải dán thử đi. Rồi thế bây giờ hôm nay bạn Sàn Si sẽ làm gì cho các bạn nhỉ? Các bạn ơi, bây giờ tớ sẽ tô một công chúa cho các bạn nhé. Đây là công chúa gì hả con? Công chúa Barbie. Công chúa Barbie à? Rồi các bạn ơi, hôm nay bạn Sàn Si của chúng ta sẽ tô màu công chúa Barbie cho các bạn xem nhé. Rồi đầu tiên bạn Sàn Si tô cái gì trước nhỉ? Tóc. Các bạn ơi, đầu tiên tớ sẽ tô tóc của công chúa Barbie nhá. Tớ sẽ tô môi của công chúa búp bê Barbie. Tớ sẽ tô màu môi của búp bê Barbie thật là đỏ thì thôi. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, take a nap. If you're happy. Xong váy của búp bê Barbie rồi. Các bạn thấy có đẹp không? Wow, rất là đẹp đấy các bạn ạ. Rồi tiếp theo thì bạn Sàn Si sẽ tô gì nữa nhỉ? Tô mặt. Các bạn ơi, bây giờ tớ sẽ tô màu da nhá. Thank you.
happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, pinch your cheeks. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, take a nap. If you're happy and you know it, take a nap. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, take a nap. Các bạn ơi, bây giờ mình sẽ tô lên cho bức tranh này nhé. Wow, đẹp thế. Các bạn thấy bức tranh của mình có đẹp không? Nếu thấy đẹp thì hãy like cho mình nhé. Đừng quên đăng ký kênh nhé các bạn nhé. Chúc các bạn vui vẻ. Chào. You're happy and you know it, clap your hands. If you're happy.